Mùa mưa đến luôn là bài toán nan giải cho các xưởng chế biến răm gỗ, từ bìa gỗ, gỗ thanh, gỗ xẻ thải loại và phế liệu như rác vỏ cây, rác ván bóc. Độ ẩm tăng cao không chỉ khiến răm thô sụt giảm giá trị nghiêm trọng do bị trừ chiết khấu nặng khi bán tự do, mà còn làm tăng chi phí vận chuyển và nguy cơ hao hụt chất lượng răm trong kho bãi. Để giải quyết bài toán dòng tiền và chi phí mùa mưa, giải pháp cốt lõi là chủ xưởng nên chủ động linh hoạt ký hợp đồng bao tiêu dài hạn với các đơn vị tiêu thụ nội địa như nhà máy dệt may, thực phẩm, sử dụng nồi hơi. Việc chốt trước về độ ẩm và công thức điều chỉnh giá cố định giúp xưởng duy trì đầu ra đều đặn, giải phóng kho bãi liên tục và không lo bị ép giá. Tuy nhiên, yếu tố then chốt để đàm phán thành công các hợp đồng bao tiêu này nằm ở chất lượng răm đầu ra, răm phải đồng đều kích thước, tỷ lệ răm mảnh đẹp cao, ít nát vụn và ít lẫn vỏ. Đây chính là lý do các xưởng sản xuất tối ưu dòng vốn mùa mưa bằng việc đầu tư máy băm gỗ Hồng Nho. Được thiết kế chuyên biệt cho nguồn nguyên liệu đa dạng từ bìa gỗ, thanh gỗ thừa cho đến phế liệu xưởng bóc, máy băm Hồng Nho sở hữu những ưu điểm vượt trội. Chịu lực va đập cao, duy trì độ sắc bén lâu dài ngay cả khi xử lý bìa gỗ tươi, ẩm ướt trong mùa mưa. Hệ thống dao băm và buồng băm được tối ưu hóa giúp răm ra đều mảnh, giảm tối đa tỷ lệ mùn nát, đáp ứng khắt khe tiêu chuẩn của các lò đốt sinh khối và nhà máy sản xuất ván ép. Động cơ vận hành ổn định, tải khỏe, giúp xưởng duy trì sản lượng băm liên tục để kịp tiến độ giao hàng theo hợp đồng bao tiêu mà vẫn tiết kiệm chi phí điện năng. Thiết kế máy đầm chắc, chống rung lắc hiệu quả, phù hợp vận hành trong điều kiện nhà xưởng ẩm ướt mùa mưa. Sở hữu dòng máy băm gỗ Hồng Nho không chỉ giúp xưởng chủ động kiểm soát chất lượng răm thành phẩm, giảm thiểu rủi ro thất thoát trong mùa mưa mà còn nâng cao vị thế đàm phán để chốt các hợp đồng bao tiêu dài hạn, mang lại nguồn doanh thu ổn định và bền vững quanh năm. Nếu quý khách quan tâm đến các dòng máy băm dây chuyền băm răm Hồng Nho, xin hãy liên hệ hotline 0334 496 696 để được tư vấn và báo giá chi tiết.